Chào mừng các bạn đến với kênh Sắc Màu Cổ Tích. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng lắng nghe câu chuyện mang tên Chú Cuội trên cung trăng. Ngày xưa, có một cậu bé tên là Cuội. Cuội mồ côi nên được chú thím mang về nuôi. Cuội là một đứa trẻ thông minh nhưng rất hay nói dối. Cuội hay đánh lừa những người xung quanh để cười vui. Một hôm, chú Cuội đi cày ở cánh đồng xa, còn thím thì ở nhà làm công việc nội trợ. Thấy thím đang bận rộn, Cuội chợt nghĩ ra một trò để trêu chọc cả ông chú lẫn bà thím. Cuội lén ra khỏi nhà, chạy thẳng ra đồng nơi chú đang cày ruộng. Vừa chạy đến ruộng, Cuội đã gọi giật giọng: Chú ơi, chú về nhà ngay. Thím ngã thang, đầu bị u, má thì bị sứt, cháu chẳng biết xoay sở như thế nào. Chẳng kịp nói năng gì, chú của Cuội lao ngay về nhà. Còn Cuội theo đường tắt chạy về nhà trước. Nó nhảy bổ vào rồi kêu tướng lên: Thím ơi, thím, chú bị trâu hút ở ngoài đồng kìa. Hình như sừng trâu đâm sọc vào bụng chú. Thím ơi, thím đi nhanh lên, không thôi chú chết mất. Cuội nói chưa dứt lời, thím đó đã lao nhanh ra khỏi nhà. Cuội nhìn theo thím rồi đứng nấp đằng sau nhà, toe toét cười khoái trá. Thím Cuội chạy vắt chân lên cổ. Đúng vào lúc bà vừa đến chỗ đường ngoặt thì đâm sầm phải một người. Hóa ra đó chính là chồng mình, đang thở hồng hộc, đầm đìa mồ hôi. Hai người nhìn nhau và hiểu ngay là họ đã bị mắc lừa bởi thằng cháu. Ông chú nói: Từ nay về sau, chúng ta quyết không để cái thằng nhãi con này đánh lừa nữa. Hai vợ chồng trở về nhà và đem nhốt Cuội vào trong một cái sọt tre to, buộc chặt nắp lại cho chắc chắn, rồi mang cái sọt ra sông, quẳng xuống nước để Cuội chẳng còn bao giờ nói dối được nữa. Vào lúc họ định quẳng nó xuống nước, Cuội kêu lên: Chú thím ơi, cháu biết lỗi rồi. Cháu xin sẵn lòng chịu tội, nhưng xin chú thím cho cháu một ân huệ cuối cùng. Cháu có quyển sách dạy nói dối giấu kín ở đằng sau bồ thóc. Này cháu muốn mang theo để đọc ở dưới âm ty. Chú thím Cuội không nỡ chối từ. Vả lại họ cũng tò mò muốn biết quyển sách đó nói gì. Thế là ông chú về nhà lục tìm. Trong lúc Cuội ngồi trong sọt chờ đợi thì một người mù dò dẫm đi dọc bờ sông. Cuội liền gọi: Ông ơi, nếu ông muốn được sáng mắt thì hãy đến đây. Nghe thế, người mù liền dò đường đến chỗ cái sọt. Cuội nói: Ông hãy tháo cái nắp sọt này ra, rồi tôi sẽ bảo cho ông biết cách chữa bệnh mù. Người mù tìm cách mở được nắp sọt ra. Cuội nhảy vọt ra ngoài trốn thẳng. Khi chú thím nó trở lại bờ sông thì Cuội đã không còn ở trong sọt. Chú thím nó lại bị lừa một lần nữa. Cuội chạy đến nấp ở bụi tre gần sông thì tình cờ vớ được một cái hũ cổ đựng đầy vàng. Thật là may, Cuội liền mang về nhà cho chú thím. Nhờ có hũ vàng, gia đình chú thím Cuội trở nên giàu có. Chú thím nó giờ đây đã hiểu rằng có mắng mỏ mấy thì Cuội vẫn khó thay đổi được tính nết. Họ nghĩ nếu có một cô vợ tử tế, có thể Cuội sẽ thôi nói dối và bỏ cái tật lười biếng. Vì vậy, họ nhờ mai mối cho Cuội cưới một cô gái người cùng làng. Một hôm, Cuội đang lang thang trong rừng thì thấy có mấy con hổ đang nằm trên cỏ. Vốn hay chọc phá mọi người, Cuội bắt đàn hổ con và bẻ gãy chân của chúng. Đau quá, lũ hổ con kêu la. Tức thì có tiếng gầm vang gần đó. Cuội vội ẩn sau bụi cây. Lát sau, hổ mẹ xuất hiện. Thấy hổ con bị đau, nó đem con đến dưới một gốc cây cành lá sum xuê xanh tốt. Hổ mẹ bứt vài chiếc lá từ cái cây, rồi nhai nhỏ và nhổ vào chỗ chân bị gãy của đàn con. Cuội vô cùng sửng sốt. Lũ hổ con chỉ sau ít phút đã lành lặn. Rình cho đến khi đàn hổ đi hết, Cuội bứng cây vác về nhà. Cuội trồng cây ở trong sân và đặt tên là cây đa. Hàng ngày, Cuội chăm bón cây rất cẩn thận. Cuội dùng lá cây ấy để chữa lành các vết thương và các chứng bệnh khác cho dân làng. Cuội dặn vợ phải giữ cho cây đa luôn được sạch sẽ. Cấm có đổ rác vào gốc cây, kẻo nó bay đi mất. Lúc đầu, vợ Cuội nghe theo lời chồng dặn, nhưng về sau, cô ngày càng bực mình vì thấy Cuội tỏ ra quý cây hơn mình. Thế rồi một hôm,
hai vợ chồng Cụi có chuyện cãi cọ về cái cây. Vợ Cụi đã không kiềm chế được. Cô đem một thúng rác đầy từ trong nhà bếp ra, đổ cả vào gốc cây. Bỗng nhiên, cây đa bắt đầu lung lay, rồi từ từ bật rễ khỏi mặt đất và bay lên cao. Cụi thấy vậy lao đến, bám chặt vào rễ đa. Nhưng cây đa cứ tiếp tục bay lên. Nó cứ bay lên mãi, cao vút đến bầu trời cùng với chú Cụi đang túm chặt rễ cây bên dưới. Cây đa bay mãi cho đến khi tới mặt trăng và mọc ở đấy suốt từ đó cho đến nay. Nếu các em nhìn kỹ mặt trăng, có thể trông thấy bóng chú Cụi ngồi dưới gốc cây đa, nhất là vào những lúc trời quang và đến kỳ trăng tròn và sáng. Công ty cổ phần văn hóa Nhân văn đồng hành cùng Sắc Màu cổ tích.